Xin chào anh em nhé. Như anh em đã biết, trên thị trường hiện nay xe ô tô chạy điện đang dần phổ biến. Trong tương lai thì xe ô tô chạy xăng và xe ô tô chạy dầu là hai loại động cơ đốt trong đã tồn tại song song với nhau hàng trăm năm. Rất nhiều người khi mới mua xe ô tô lần đầu có thắc mắc là nên chọn động cơ nào sẽ tốt hơn. Điểm khác biệt giữa hai dòng xe trên là xe ô tô chạy xăng sử dụng nhiên liệu xăng, còn xe ô tô chạy dầu sử dụng nhiên liệu dầu. Có rất nhiều anh em hỏi rằng tại sao các dòng xe tải lớn, các loại xe ben hay các loại xe khách hầu như chạy động cơ đốt trong là máy chạy dầu, còn đối với các dòng xe con và xe tải nhỏ có cả phiên bản máy chạy xăng và máy chạy dầu. Vậy ưu và nhược điểm của hai loại động cơ này như thế nào, và khi nào thì anh em nên chọn mua ô tô máy xăng và khi nào thì anh em nên chọn mua ô tô máy dầu? Trong ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho anh em xuất phát từ những nhu cầu thực tế của những người bình thường. Khi đi mua xe ô tô thì anh em thường quan tâm đến các vấn đề như sau. Thứ nhất đó là giá mua ban đầu. Thứ hai là hiệu suất vận hành. Thứ ba là chi phí nuôi xe. Mình sẽ đưa ra đánh giá khách quan nhất có thể và cũng là người đang sử dụng hai loại xe ô tô máy dầu và máy xăng để anh em có thể lựa chọn mua cái dòng xe ô tô phù hợp với nhu cầu mục đích sử dụng. Đầu tiên là về giá mua ban đầu. Mình lấy ví dụ giá bán dòng xe Hyundai Santa Fe ở đây, bao gồm cả bản xe máy xăng và bản xe máy dầu. Nhìn vào giá bán, anh em nhận ra được ngay rằng là bản xe máy dầu có giá bán cao hơn bản xe máy xăng. Thông thường tùy dòng xe, giá máy dầu có giá cao hơn khoảng trên dưới 100 triệu đồng. Điều này chứng tỏ giá bán xe ô tô chạy dầu chắc chắn sẽ cao hơn xe ô tô chạy xăng. Thứ hai, hiệu suất vận hành giữa xe ô tô máy dầu và xe ô tô máy xăng như thế nào? Anh em cùng theo dõi sự so sánh dựa trên các tiêu chí như sau. Thứ nhất là về sức mạnh động cơ. Đối với xe máy dầu thì khả năng chịu tải tốt, sức kéo lớn. Đây là lý do tại sao các dòng xe tải lớn, xe ben và xe khách hầu như là máy dầu. Còn đối với xe xăng, sức tải của động cơ tương đối là yếu. An toàn khi sử dụng do đặc điểm của nhiên liệu lên diesel không bốc cháy ở nhiệt độ thường, thành ra ít gây ra nguy hiểm so với động cơ xăng trong những trường hợp xảy ra va chạm. Do đó xe máy dầu an toàn và không gây cháy nổ. Còn đối với động cơ xăng rất dễ cháy và xảy ra nổ khi gặp tai nạn. Độ rung của xe và tiếng ồn xe phát ra. Đối với máy dầu phát ra tiếng ồn lớn và độ rung của xe cao, còn xe máy xăng thì vận hành êm ái và mượt mà. Khả năng tăng tốc xe chạy dầu, đề 3 khởi hành và tăng tốc chậm. Đối với xe máy xăng thì do đốt nhiên liệu nhanh nên khả năng tăng tốc rất nhanh, xe thì rất là bốc. Bảo vệ môi trường, động cơ diesel mất vệ sinh và tạo ra nhiều khói, gây ô nhiễm môi trường bởi lượng khí thải tạo ra môi trường tương đối là nhiều và mùi khí thải thì khó chịu hơn. Hiện nay ở một số quốc gia trên thế giới đã cấm sử dụng xe ô tô máy dầu. Đối với xe máy xăng có khí thải thấp hơn, thân thiện với môi trường. Về trọng lượng của xe máy dầu thường có khối lượng nặng hơn nên tăng tốc chậm, còn đối với xe máy xăng thì trọng lượng xe nhẹ hơn. Thứ ba, chúng ta sẽ tiếp cái chi phí nuôi xe. So sánh giữa xe ô tô máy dầu và xe ô tô máy xăng do sử dụng động cơ khác nhau nên có sự khác biệt rất rõ rệt. Nhiên liệu sử dụng, xe máy dầu ăn ít nhiên liệu hơn nên tiết kiệm tiền. Xe máy xăng tiêu thụ nhiên liệu nhiều hơn. Giá bán nhiên liệu, giá dầu diesel trên thị trường thường rẻ và dễ dàng mua hơn. Giá xăng A95 rất là đắt. Về khả năng hỏng hóc động cơ, đối với xe máy dầu thì bền bỉ theo thời gian, ít hỏng vặt. Đối với xe máy xăng thì cực kỳ dễ hỏng và đặc biệt là buji. Khả năng bán lại, do xe máy dầu có động cơ bền bỉ, ít hỏng hóc nên xe máy dầu thường giữ giá và bán lại dễ dàng. Đối với xe máy xăng thì do hay hỏng vặt nên khấu hao nhanh, khó bán lại hơn xe máy dầu. Khả năng đổ nhầm nhiên liệu, do xe con chạy dầu diesel ít phổ biến nên khi sử dụng xe ô tô con chạy dầu thường bị đổ nhầm nhiên liệu là xăng vào máy dẫn tới hỏng hóc nghiêm trọng. Đối với xe xăng thì phần lớn xe ô tô con chạy bằng nhiên liệu xăng nên ít có khả năng đổ nhầm nhiên liệu dầu vào xe máy xăng. Về bảo trì bảo dưỡng, đối với xe máy dầu, chi phí sửa chữa bảo dưỡng của xe máy dầu cao hơn nhiều so với xe máy xăng. Đối với xe máy xăng thì chi phí bảo trì bảo dưỡng sửa chữa thấp và rẻ hơn. Trên đây mình đã so sánh giữa xe ô tô máy dầu và xe ô tô máy xăng. Vậy khi nào anh em nên chọn ô tô máy xăng?
Nếu nhu cầu của anh em thỏa mãn các tiêu chí dưới đây thì anh em nên chọn ô tô chạy nhiên liệu xăng. Các tiêu chí bao gồm: thứ nhất là xe anh em sử dụng cho mục đích xe cá nhân và gia đình, đi ít khoảng dưới 20.000 km trên một tháng. Thứ hai là đơn giản, dễ dàng bảo dưỡng, chăm sóc xe. Thứ ba là đề cao sự êm ái, mượt mà, cảm giác lái tốt, tăng tốc độ nhanh. Thứ bốn là không tạo ra tiếng ồn lớn khi lái xe, khí thải dễ chịu, tốt cho môi trường. Thứ năm là không để ý hoặc không đặt nặng mức giá nhiên liệu. Thứ sáu là không cần sức tải lớn, không cần chuyên chở hàng hóa nặng. Khi nào anh em nên chọn mua ô tô máy dầu? Nếu nhu cầu của anh em mà thỏa mãn các tiêu chí dưới đây thì anh em nên chọn mua ô tô chạy nhiên liệu dầu. Các tiêu chí bao gồm: thứ nhất là xe kinh doanh dịch vụ, thường là lái xe chạy đường dài, lái xe đèo dốc. Thứ hai là thường xuyên chở hàng hóa nặng, có sức chịu tải tốt. Thứ ba là đề cao tính kinh tế, tiết kiệm nhiên liệu, an toàn khi sử dụng. Thứ bốn là phục vụ lâu dài, bền bỉ, ít hỏng vặt, không có ý định thay xe. Thứ năm là mong muốn xe được giữ giá, bán lại một cách dễ dàng. Thứ sáu là không ngại tiếng ồn khi lái xe. Vậy anh em sẽ chọn mua ô tô loại máy dầu hay máy xăng? Hãy để lại bình luận của anh em bên dưới video này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những clip lần sau.